Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 121, sau khi đi tới Triết Phong, Diệp Phàm đã liền cùng với vị lão nhân họ Lý trò chuyện và giúp Trương Văn Sương bái ông làm thầy. Đến đây, Diệp Phàm thành công an bài mọi chuyện cho bạn của mình giúp hắn an toàn. Đồng thời, anh ấy còn đưa Trương Văn Sương sinh mệnh quả, khiến hắn từ già hóa trẻ trong chớp mắt. Chẳng những vậy, Diệp Phàm còn tặng cho vị lão nhân họ Lý một quả. Thế nhưng, lão chỉ nói mình không cần. Cứ thế, cả ba lại cùng nhau trò chuyện một hồi. Tiếp theo, khi đã an bài xong hết mọi thứ, Diệp Phàm cũng liền rời khỏi đây, thân hình phóng nhanh về phía xa. Thời gian trôi qua, không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại Tử Trúc Lâm, nơi ở của Hoa Vân Phi trên đỉnh của một ngọn núi cao chọc trời. Ở bên trong một trang viên rộng lớn, Hoa Vân Phi thì vẫn như trước, hắn đang đàn lên những khúc nhạc du dương mà nhẹ nhàng sâu lắng. Bên ngoài, sau một hồi thì từng người đã đi tới, đầu tiên là Diệp Phàm, thấy thế, tên kia cũng dừng việc đàn ca của mình lại. Tiếp theo, hai người liền hỏi nhau về việc của Cơ Huệ trưởng lão. Đang trò chuyện thì bất chợt, một luồng ánh sáng lóe lên, thánh nữ của Âm Dương giáo đã xuất hiện ngay trước người Diệp Phàm. Chưa hết, theo sau cô ta, từng vị thiên kiêu cũng lần lượt xuất hiện, đó chính là Diêu Quang thánh nữ và Giao Trì thánh nữ xinh đẹp lộng lẫy. Vừa tới, Diêu Quang thánh nữ đã nhìn Diệp Phàm với ánh mắt đầy giận dữ, còn Giao Trì thánh nữ, nàng thì lại nhẹ nhàng khiến người ta yêu mến. Cứ như vậy, mấy vị thiên kiêu chi tử bắt đầu cùng nhau luận bàn. Sau một hồi, đến lượt Diệp Phàm và Hoa Vân Phi cùng nhau đối chất. Lúc đó, màn võ mồm của hai người là vô cùng quyết liệt, hiển nhiên là nó có liên quan tới việc mụ già Cơ Huệ bị Diệp Phàm lấy mạng. Một hồi lâu sau, câu chuyện lại chuyển tới vết thương đại đạo trong cơ thể Diệp Phàm. Nhìn anh ấy, Hoa Vân Phi giả bộ tỏ ý muốn giúp đỡ Diệp Phàm. Đáng tiếc, chút thương hại chẳng chút thành ý này đã bị Diệp Phàm từ chối thẳng thừng và liền rời đi mà không thèm quay đầu lại. Đồng thời vào lúc đó, những vị thánh nữ khác cũng lần lượt biến mất, để lại Hoa Vân Phi một mình. Hắn lại ngồi xuống và tiếp tục đánh đàn như thường lệ. Không lâu sau, Diệp Phàm đã ở một tòa thành nhỏ, bước chân chậm rãi tiến về phía trước. Tuy nhiên, đang đi thì bất chợt, phía xa lại từ đâu xuất hiện mấy thân ảnh bịt mặt lao tới công kích anh ấy. Giờ khắc đó, chỉ thấy một cây thương cùng một tòa tháp khổng lồ như tia chớp đánh thẳng về phía Diệp Phàm làm anh ấy giật mình. Thấy thế, Diệp Phàm cũng lập tức tránh né, sau đó dừng lại và đứng đối diện với đám người sở hữu hai món pháp khí khổng lồ kia. Võ mồm qua lại một hồi, từ hư không lóe lên một luồng ánh sáng, bên trong đó, nữ nhân bịt mặt chủ mưu cũng hiện ra. Tiếp theo, hai bên cũng liền tiến hành khẩu chiến vô cùng quyết liệt, để rồi, sau một hồi cự cãi, cuộc chiến lập tức nổ ra. Chỉ trong nháy mắt, cả hai bên đã lao vào nhau mà chiến. Giữa không trung, từng trận va chạm kịch liệt ầm ầm bạo phát, bảo tháp và cây thương khổng lồ của đám người kia bay như tia chớp không ngừng đánh vào người Diệp Phàm. Tích tắc, Diệp Phàm đã cùng đối phương va chạm hàng trăm lần, pháp bảo cũng không ngừng lóe lên giữa không trung, làm nơi đây sáng bừng. Vừa chiến, Diệp Phàm cũng vừa cảm thấy nghi hoặc vì đám người bịt mặt này không hề yếu một chút nào, khiến anh ấy phải dùng ra rất nhiều pháp bảo để công kích kẻ địch. Càng chiến, hai bên lại càng va chạm mãnh liệt hơn. Thế nhưng kẻ địch rất mạnh, bởi vậy Diệp Phàm phải lập tức lấy ra kiếm khí của mình để cùng đám người kia giao chiến. Giữa không trung, Diệp Phàm liên tục vung kiếm chém vào tòa tháp cùng trường thương khổng lồ, làm lôi điện ầm ầm bạo phát. Trước khí thế tấn công của Diệp Phàm, nữ nhân kia đột nhiên dừng lại. Ngay sau đó, bàn tay cô ta đột nhiên kết ấn, một món pháp bảo bất ngờ hóa khổng lồ rồi chiếu thẳng vào Diệp Phàm. Ngay khi nam chính của chúng ta nhìn vào nó, ánh mắt anh ấy bất ngờ đứng hình, tựa như bị thôi miên. Bên trong con người tràn ngập từng hình ảnh kỳ dị như những chiếc mặt nạ xuất hiện. Đồng thời, nó cũng dẫn Diệp Phàm vào một không gian hư vô mờ ảo. Giờ khắc đó, Diệp Phàm như bị thứ pháp bảo kia làm cho đầu óc mụ mị. Khoảnh khắc đó, rốt cuộc Diệp Phàm đã bị thứ kia làm cho tâm trí rối bời và lạc sâu vào trong ảo cảnh chẳng thể thoát ra được. Cùng lúc đó, Cơ Vân Phi thì vẫn đang đánh đàn vô cùng tiêu diêu tự tại. Thế nhưng không biết vì sao, hắn ta bất ngờ dừng lại rồi ngẩng mặt lên cười một cách quái dị. Theo nụ cười cùng ánh mắt của hắn ta nhìn về phía xa, cảnh tượng bây giờ đã trở lại với Diệp Phàm. Anh ấy bây giờ vẫn đang bị lạc vào ảo cảnh. Một hồi lâu sau, anh ấy rốt cuộc cũng tỉnh táo trở lại. Bất chợt, trong cơ thể một luồng năng lượng ầm ầm bạo phát, phá tan lực hút từ thứ kia. Đến đây, Diệp Phàm không lưu thủ nữa, nháy mắt, anh ấy đã liền đập bay món pháp bảo vừa ảnh hưởng tới tâm trí mình. Làm xong, anh ấy lập tức lao về phía mấy tên kia và hành chúng một trận giá bã, khiến bọn họ chỉ biết hét lên từng tiếng mà thôi. Cứ thế, trong cơn thịnh nộ, Diệp Phàm hành cho bọn họ một trận giá bã. Cuối cùng, anh ấy nắm lấy một tên và tra hỏi hắn xem ai sai tới. Xong xuôi, Diệp Phàm kết liễu từng tên một tiễn bọn chúng về với cát bụi. Đến đây, biết kẻ muốn hại mình là ai, Diệp Phàm tức giận lập tức đến tính sổ. Tiếp theo, kẻ muốn hại anh ấy sẽ có cái kết như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!